Chào mừng các bạn quay trở lại kênh. Các bạn ơi, hôm nay chúng mình cùng học về các con vật nhé. Đố bé biết con gì đây? Con chó. Đố bé biết con gì đây? Con ong mật. Đố bé biết con gì đây? Con chuột. Con chuột. Con chuột. Đố bé biết con gì đây? Con hổ. Con hổ. Con hổ. Bé có biết con gì đây không nào? Con lạc đà. Con lạc đà. Con lạc đà. Đố bé biết con gì đây? Con chim hồng hạc. Con chim hồng hạc. Con chim hồng hạc. Đố bé biết con gì đây? Con thỏ. Đố bé biết con gì đây? Con cua. Đố bé biết con gì đây? Con dê. Bé có biết con gì đây không nào? Con voi. Con voi. Con voi. Đố bé biết con gì đây? Con công. Con công. Con công. Bé có biết con gì đây không nào? Con sư tử. Con sư tử. Con sư tử. Đố bé biết con gì đây? Con ếch. Con ếch. Con ếch. Bé có biết con gì đây không nào? Con hươu. Con hươu. Con hươu. Bé có biết con gì đây không nào? Con chồn. Con chồn. Con chồn.